Đông lắm. Đi đông lắm à. Tiếng nào? Con đi chèo nãy. Con đi chèo sao chèo chứ chèo. Thôi để đi mập chèo cho. Dương. Hello. Ông tao mới chèo. Cảm ơn ơi. Rồi giờ xíu hầu như tôi đang chụp hình.
mở ra cho ngắm trời chứ, đúng rồi.